Hôm nay mùng 8 tháng 3, mượn thơ thay những món quà thân yêu. Chúc bà sức khỏe thật nhiều, chúc mẹ hạnh phúc, mọi điều bình an. Chúc cho phụ nữ Việt Nam luôn luôn hạnh phúc, ngày càng trẻ ra. Xin được chúc cho tất cả các bà, các mẹ, các dì và một nửa thế giới của chúng ta có một ngày 8 tháng 3 thật vui vẻ và hạnh phúc bên gia đình và người thân.